It's good to see you. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Moony Fabulous. Trong video ngày hôm nay, Moon sẽ hướng dẫn cho các bạn làm một món ăn siêu đơn giản, siêu nhanh chóng. Đó chính là món trứng cuộn keto. Nếu như bạn nào đã biết công thức này rồi hay là chưa biết thì cũng hãy xem video để ủng hộ cho Moon nha. Còn bây giờ thì chúng ta cùng nhau bắt đầu thôi. Để làm được món trứng cuộn keto, chúng ta cần chuẩn bị những nguyên liệu như sau: 2 quả trứng gà, hành tây, cà rốt. Ở đây thì phần hành tây và cà rốt mọi người cắt thiệt là nhỏ nha. Và cuối cùng là hành lá. Bây giờ Moon sẽ đập trứng bỏ vào tô. Tiếp tục cho vào hành lá, hành tây, cà rốt, nên thêm một ít tiêu, một ít muối. Cái này các bạn có thể nêm theo khẩu vị của cá nhân mình nha. Trộn đều hỗn hợp trứng lên. Các bạn có thấy cái này giống như là trứng full topping không? Nhìn vô toàn là thấy rau củ không à. Nhìn tự nhiên liên tưởng tới trà sữa ghê. Moon quên mất, Moon sẽ cho thêm vào đây 2 muỗng cà phê sữa hạnh nhân không đường. Lý do Moon cho sữa hạnh nhân vào là vì sữa hạnh nhân là chất lỏng, sẽ giúp cho trứng của chúng ta khi chiên nó được mềm hơn á. Trước khi chiên trứng thì bây giờ Moon sẽ pha nước chấm. Moon sử dụng mayonnaise. Mọi người nên sử dụng cái hãng QP này nha. Moon cho vào 1 muỗng mayonnaise. Sau đó là nửa muỗng tương ớt. Cái này mọi người có thể điều chỉnh tùy theo khẩu vị của mỗi người nha. Khuấy đều lên. Đợi cho chảo nóng một chút thì Moon sẽ quét một miếng dầu ô liu lên. Vì làm trứng cuộn cho nên chúng ta không cần phải bỏ dầu quá nhiều. Thì chúng ta cho một lớp đầu tiên lên. Mình sẽ bắt đầu cuốn cái lớp đầu tiên. Các bạn không cần đợi cho trứng quá chín đâu. Tại vì khi mà trứng bị cứng á, mình cuốn lên nó sẽ bị gãy. Mỗi lần mà cuộn trứng như thế này Moon sợ lắm. Cứ sợ là trứng sẽ bị gãy. Bây giờ Moon sẽ tráng lớp dầu tiếp theo. Xong rồi cho thêm lớp trứng thứ hai lên.
tiếp tục cuộn lớp thứ hai. Trời, sao mà hồi hộp quá vậy nè. Oops. Wow. Đè xuống. Rồi, bây giờ mình sẽ tráng tiếp lớp thứ ba. Rồi bây giờ chúng ta sẽ cuộn lớp trứng thứ ba. Yes. Ok, trứng xong rồi đó. Bây giờ mình sẽ đem ra thớt và cắt nó nha. Cho thêm miếng ngò lên trang trí. Xong. Món trứng cuộn ngày hôm nay Moon sẽ ăn kèm chung với một ít kim chi nha. Quên mất Moon phải cho thêm một ít nước sốt để ăn kèm. Hi, Moon đã trở lại rồi đây. Bây giờ Moon sẽ khoe với mọi người thành quả mà Moon làm được ngày hôm nay. Tan. Đây, quay cho mọi người xem cái dĩa nè. Đó. Mọi người thấy hấp dẫn không? Một bữa ăn thực sự nhẹ nhàng. Và hôm nay Moon dùng trứng cuộn với kim chi. Đây là kim chi của Moon làm nè. Có ai tò mò công thức làm kim chi keto hay không? Nếu có thì hãy comment cho mình biết nha, để Moon còn biết đường mà làm video hướng dẫn cho mọi người nữa. Yeah. Bây giờ Moon sẽ ăn miếng đầu tiên. Đây, để quay cái mặt nhân ở bên trong để cho mọi người xem. Đây. Đó, mọi người thấy không? Quá màu sắc. Chấm với một miếng nước sốt nha. Ngon thiệt. Sáng vô rồi thấy vừa ăn liền. Kẹp thêm miếng kim chi nữa. Ngon hơn nữa, ngon double luôn. Bỏ cái cọng này ra đi. Ăn thêm miếng thứ hai. Kể cho mọi người nghe, hồi trước lần đầu tiên là mua làm cái trứng này á, Moon không có cho sữa vào. Xong mọi người biết kết quả sao không? Trứng đúng cứng luôn, cuộn tới đâu gãy tới đó. Xong rồi chiên còn bị đen thui nữa. Bởi vậy từ khi mà Moon biết cái mẹo bỏ sữa vô là chiên trứng rất là mềm, không bao giờ bị gãy nữa. Một là mọi người sẽ bỏ sữa hạnh nhân không đường giống như Moon. Còn hai là mọi người cũng có thể bỏ sữa tươi không đường. Và ba là mọi người cũng có thể cho nước lọc. Nhưng mà Moon khuyên là bỏ sữa hạnh nhân đi, ăn cho nó thơm. Thật ra cái nhân của trứng này mọi người có thể bỏ các loại khác cũng được. Mình thấy
Có một số nhà hàng làm bỏ thêm broccoli á, bông cải xanh, nói bông cải xanh bầm nha, xong rồi có thể cho thêm ớt chuông bla bla, mọi rau củ mà mọi người thích mình có thể bỏ vào. Nhưng mà có một cái mọi người phải lưu ý, các loại rau củ mọi người phải băm thiệt nhỏ, siêu nhỏ, tại vì trứng nó chín lẹ lắm. Sợ trứng chín xong mà rau củ chưa chín thì ăn nó hơi bị cứng, mọi người sẽ bị khó ăn. Bởi vậy hồi đầu video mình có nói với mọi người là cái phần hành tây với lại cà rốt thì mình nên xắt nhỏ, siêu nhỏ. Nếu mà bạn nào không ăn được hành tây thì có thể bỏ ra. Còn Moon thích cho hành tây á là tại vì trong hành tây khi mình chiên lên á, nó tiết ra một cái chất ngọt, kiểu ngọt thanh á, ngọt mà ngọt dễ chịu á, từ rau củ. Nhưng mà bị cái là khi bỏ hành tây với cái trứng của mình nó sẽ bị ướt. Nhưng mà bỏ ít thì không sao, hồi nãy Moon bỏ cũng ít lắm. Mà phải bỏ tại vì có hành tây vô tự nhiên nó ngon à. Nói chung cái nhân trứng này là combo mà Moon hay làm nhất. Còn mấy loại rau củ kia thì Moon chưa thử nên không biết là ăn có ok không. Đã quá. Cái trứng cuộn này mấy nhà hàng Hàn Quốc á hay làm đó, mà bữa ăn cũng thấy bình thường. Hôm về mình làm theo lại, bắt chước mình làm theo lại, vừa ngon vừa rẻ, vừa đúng theo ý mình. Bởi vậy mới nói khi mà ăn keto á, mọi người chịu khó thì chịu khó tự nấu. Ăn món luộc cũng được, nhưng mà hãy tự nấu để mình biết cái thành phần trong món ăn ngày hôm đó mình ăn gồm những gì và mình có bị phạm hay không. Nhiều khi mình ăn ở ngoài đường á, mình đã có biết là người ta bỏ cái gì trong đó đâu. Ví dụ nha, như là cái phần kim chi này nè, nếu như mọi người không tự làm ở nhà mà mua sẵn ở ngoài đó, nhiều khi người ta sẽ bỏ tinh bột trong đó, người ta sẽ bỏ các bột mà để cho cái kim chi nó săn lại á, và cho thêm đường ngọt, đường tinh luyện đó. Ăn như vậy sẽ không tốt, bị ăn keto ngay, tại vì ngọt và tinh bột. Nãy giờ mình ăn mà mình nghe mùi thơm của tiêu, rồi mùi thơm của hành tây, tất cả mọi thứ hòa quyện lại, ăn nó rất là dễ chịu và dễ ăn. Làm món này cũng nhanh nữa, thích hợp cho những buổi sáng bận rộn. Mình nếu mà ai lười quá mà sợ cuộn nó bị gãy á thì mọi người có thể bỏ cái hỗn hợp rau củ đó vô trứng, xong rồi đánh lên, xong rồi bỏ vô dĩa chiên thẳng trực tiếp luôn cho rồi cho gọn, khỏi nhựa, khỏi cuộn, khỏi gãy trứng, nhưng mà có đồ ăn siêu nhanh luôn. Nhưng mà thật ra chiên cuộn gì mới ngon, để cuộn vô đó cái miếng nó dày lên vậy nè, cắn nó rất là đã. Còn khi mà mọi người chiên một cái miếng trứng không á, ăn nó cười lắm. Mọi người nhớ nha, nếu như muốn mua làm một cái công thức về món ăn nào á thì hãy comment ở phía dưới để mà Moon biết. Moon sẽ nghiên cứu, làm và quay video hướng dẫn cho mọi người. Tại vì khi mình ăn kiêng á là mình bị gói gọn trong một cái khu vực thức ăn nào đó, mình sẽ rất là dễ nản. Tại con người sống là để thưởng thức đồ ăn ngon, và mình ăn kiêng mình cũng phải được ăn ngon, đúng không? Rồi xong, dứt hết một dĩa luôn. Bây giờ Moon cũng xin phép dừng video tại đây. Mọi người nhớ hãy bấm nút subscribe và nhấn cái chuông thông báo để khi mà Moon lên video mới mọi người có thể bấm vào coi ngay lập tức và có thể có thêm idea về món ăn của ngày hôm đó của mọi người nha. Bây giờ thì chào tạm biệt mọi người và hẹn gặp lại mọi người trong những video tiếp theo nha. Bye bye.